giải pháp tín dụng nhỏ cho mọi người, mọi nhà. Ứng dụng công nghệ để kết nối nhu cầu của người vay và nhà đầu tư cho vay. Không gặp mặt, không thế chấp, chỉ cần cài ứng dụng, đảm bảo quyền lợi cao nhất cho cả người vay tiền và nhà đầu tư. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đã biết đến khả năng kết nối mạnh mẽ như thế nào của Uber và Grab trong lĩnh vực vận chuyển. Đó cũng chính là tính ưu việt của nền công nghệ kết nối, chia sẻ. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đến với một mô hình khác, đó chính là vay mượn.vn, nơi mà có thể kết nối được những người có nhu cầu vay cũng như là những nhà đầu tư có tiền nhàn rỗi, giống như mô hình của Uber và Grab. Anh Quang, nhân viên công sở, đang có nguồn thu nhập ổn định. Để đáp ứng một số nhu cầu chi tiêu đột xuất, anh Quang vẫn cần những khoản vay nhỏ từ 1 triệu đến 10 triệu đồng trong thời gian ngắn, khoảng từ 7 ngày đến 45 ngày. Nếu thông qua các tổ chức cho vay tài chính như quỹ đầu tư, ngân hàng, anh Quang sẽ phải trải qua nhiều thủ tục giấy tờ. Việc này cũng sẽ ngốn của anh Quang khá nhiều thời gian. Khi biết đến ứng dụng vay mượn.vn, anh Quang không phải đi đâu cả. Chỉ cần ở tại chỗ, hoàn thành thủ tục xét duyệt online và nhanh chóng nhận được số tiền vay cần thiết. Từ lúc tôi tạo hồ sơ như trong sáng nay tôi vừa tạo ấy, thì như mọi lần tôi tạo thì là bên các bạn ấy sẽ duyệt trong khoảng 1 tiếng thôi. Và ngay đến buổi trưa hoặc là đầu giờ chiều là tôi đã nhận được tiền rồi. Ngoài các gói vay theo bảng lương dành cho người đi làm, vay mượn.vn còn cung cấp giải pháp tài chính cho các bạn trẻ sinh viên. Điều đáng chú ý là các nguồn tài chính cho vay được cung ứng từ hàng ngàn nhà đầu tư cá nhân và tổ chức. Nhà đầu tư căn cứ vào nhu cầu vay trên hệ thống và thông tin của người vay để quyết định có chấp nhận cho vay hay không. Thật ra cái tiêu chuẩn thì mình thấy cũng không có quá nhiều, tôi thấy cũng không có quá nhiều các cái tiêu chuẩn gì đặc biệt. Thì đầu tiên là mình chỉ cần có tiền trong cái ví điện tử đã liên kết, ở đây là ví điện tử Vimo. Đó, và có sử dụng tải cái ứng dụng nhà đầu tư của vay mượn. Thì cái lợi ích ở đây là mình có thể tự chọn những cái khoản vay cho cá nhân của mình. Thì mình có được những cái lợi nhuận từ những cái lãi suất này mình nhận được từ cái việc đầu tư cho vay mượn. Thì cái mức lãi suất ở đây mình thấy là nó cũng phù hợp với mình và ít nhất là được bảo đảm 100% cái không rủi ro cho cái vấn đề đầu tư cho vay mượn. Mối quan hệ ba bên giữa vay mượn.vn với người vay và nhà đầu tư rất rõ. Vay mượn cung cấp dịch vụ trung gian kết nối, giới thiệu người vay và nhà đầu tư với các khoản tiền nhỏ trong thời gian ngắn hạn. Vay mượn sẽ đánh giá uy tín của người vay trên nhiều chỉ số liên quan đến thông tin mạng xã hội, thông tin bạn bè, gia đình, nhân thân và dựa trên căn cứ đó để giới thiệu người vay đến nhà đầu tư. Nhà đầu tư là các cá nhân tổ chức sẽ quyết định cho người vay được vay một khoản tiền nhất định trong khoảng từ 1 triệu đến 10 triệu đồng theo hình thức tín chấp và được hưởng lãi suất theo thỏa thuận tại từng thời điểm, trung bình khoảng 1,5% một tháng. Hiện nay thì có rất nhiều những hình thức cho vay khác nhau, nhưng đó là những hình thức truyền thống. Vậy thì tính ưu việt của vay mượn.vn là gì ạ? Không phải là ngân hàng, không phải là công ty tài chính. Vay mượn sử dụng công nghệ để kết nối giữa người vay và nhà đầu tư để mang lại lợi nhuận tốt nhất cho cả hai. Với người vay thì vay mượn sẽ mang đến cho họ những trải nghiệm là vay online, không gặp mặt, không thế chấp. Còn với nhà đầu tư thì sẽ đầu tư được một khoản tiền lãi cao hơn ngân hàng và không cần phải đi ra ngoài làm những thủ tục phức tạp. Hiện tại bên tôi có rất là nhiều nhà đầu tư, có đến hơn 3.000 người đăng ký làm nhà đầu tư của vay mượn. Thì chúng tôi cứ bắn tất cả những thông tin của người vay lên trên hệ thống app nhà đầu tư và ai là nhà đầu tư nhanh hơn thì người đấy sẽ lựa chọn người vay. Và cái sự khác biệt của vay mượn.vn so với những hình thức khác thì như thế nào ạ? Với thời điểm này thì vay mượn so với cả ngân hàng hay so với các công ty tài chính thì điểm khác biệt lớn nhất của vay mượn đó là kết nối ngang hàng giữa người vay và nhà đầu tư để hai bên đấy có thể là trao đổi cũng như là cho vay lẫn nhau. Còn với mô hình như là công ty tài chính hay là ngân hàng thì là họ sẽ tự bỏ tiền ra để cho khách hàng vay. Thì cái này có thể nói là giống như mô hình Uber, Grab trong lĩnh vực tài chính. Và khi mà vay mượn như vậy thì cái quy trình mà người vay mượn cũng như là nhà đầu tư thì có phức tạp hay không ạ? Đã là một cái mô hình đã là ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực cho vay ấy, thì giống như kiểu Uber, Grab ấy thì nó sẽ phải rất là đơn giản
kể cả cho cả người vay và cả nhà đầu tư. Với người vay ấy, thì khi mà muốn vay tiền ấy, người ta chỉ cần tải app vay mượn, xong sau đấy thì điền đầy đủ hồ sơ vào và sau đấy thì đưa các yêu cầu, ví dụ như là bạn cần vay bao nhiêu, thời gian bao nhiêu, và sau đấy thì vay mượn sẽ sử dụng những cái công nghệ như là trí tuệ nhân tạo về phân tích big data, rồi các cái automation để có thể quyết định cho người vay số tiền vay bao nhiêu, rồi bạn được duyệt như thế nào, và sau đấy thì gửi cái yêu cầu vay đến cho nhà đầu tư, và người vay chỉ cần chờ khoảng tầm 30 phút đến 1 tiếng là có thể nhận được tiền. Vậy thì vai trò kết nối của vay mượn.vn với nhà đầu tư cũng như là khách hàng được thể hiện như thế nào ạ? Vai trò vay mượn ở đây thì chỉ là kết nối giữa cái nhu cầu của người vay với các nhà đầu tư thôi, và vay mượn sẽ là đứng ra để như là thu thập tất cả những cái dữ liệu điện tử xung quanh người vay để xếp hạng người vay, và sau đấy thì gửi đến cho nhà đầu tư để nhà đầu tư có thể quyết định cho người A vay hoặc cho người B vay. Thì đấy là vai trò của vay mượn. Thông qua cái hệ thống vay mượn này thì người vay sẽ được đánh giá xếp hạng tín dụng, xếp hạng chấm điểm tín dụng cá nhân dựa trên cái dữ liệu điện tử của cá nhân họ trên cái nền tảng Big Data mà bên chị có được hoặc là mua của bên thứ ba. Thì người đi vay sẽ được xếp hạng là từ tốt, khá, trung bình, và sau đấy thì sẽ chuyển sang cho nhà đầu tư. Nhà đầu tư thì nhìn người vay với cái xếp hạng như vậy và họ sẽ chọn người mà họ muốn cho vay. Thì như thế là đấy là xong một cái quy trình vay và cho vay. Còn nhà đầu tư thì sẽ được xếp hạng là dựa trên cái số tiền mà họ muốn đầu tư thông qua cái hệ thống này. Họ nạp càng nhiều tiền vào cái ví điện tử Vimo thì càng sẽ được xếp hạng cao hơn và được ưu tiên hiển thị các khoản vay nhiều hơn. Vậy thì điều kiện để trở thành nhà đầu tư và người vay mượn ở vay mượn.vn là gì? Điều kiện trở thành nhà đầu tư và người vay thì rất là đơn giản. Với nhà đầu tư thì chỉ cần tải app vay mượn nhà đầu tư, sau đấy thì điền các thông tin của bản thân lên và kết nối với ví điện tử Vimo để có một khoản tiền cho người vay. Và sau đấy thì khi mà có một khoản vay mới ấy, thì cái ví của cái app nhà đầu tư ấy sẽ nhận được một cái noti, và sau đấy thì bạn chỉ cần mở ra và click vào người mà bạn muốn cho vay là xong. Còn với người vay, khi mà mình có nhu cầu vay tiền thì mình chỉ cần tải app vay mượn, xong sau đấy tải tất cả những cái thông tin của mình lên và đưa ra cái yêu cầu vay là mình muốn vay bao nhiêu tiền, thời gian bao nhiêu lâu, và chờ duyệt trong khoảng tầm 30 đến 1 tiếng là có thể nhận được tiền vào ví điện tử. Trong dự án vay mượn.vn, bộ phận chăm sóc khách hàng rất quan trọng. Các nhân sự sẽ thường xuyên tương tác với khách hàng qua các trang fanpage, các kênh thông tin khác nhau, nghe và trả lời tổng đài, giải đáp những thắc mắc của khách hàng. Bộ phận này cũng là đầu mối liên kết giữa các phòng ban nội bộ để đảm bảo phục vụ khách hàng vay và các nhà đầu tư một cách tốt nhất. Thông thường thì người đi vay thì sẽ hy vọng là mình được vay và giải ngân nhanh nhất, thì sẽ quan tâm đến cái thời gian duyệt hồ sơ và cái hạn mức cũng như là lãi suất được cho vay ạ. Còn đối với nhà đầu tư thì sẽ mong muốn được nhận được cái ưu đãi tốt nhất, đó là làm sao mình có thể được duyệt nhà đầu tư một cách sớm và có thể cho đầu tư ngay trong ngày hoặc là sau khi được duyệt luôn. Ngoài ra thì nhà đầu tư còn muốn được hỏi và được tư vấn về cái phần đảm bảo cho nhà đầu tư khi trở thành nhà đầu tư của vay mượn. Chào anh đánh giá như thế nào về xu hướng của mô hình cho vay ngang hàng sử dụng những ứng dụng công nghệ kết nối ạ? Hiện nay như chúng ta thấy là rất là khó để mà có thể vay tiền được của ngân hàng. Theo thống kê hiện nay thì chỉ có khoảng chưa đến 20% dân số là có đủ điều kiện để có thể là vay tiền từ ngân hàng với các những cái thủ tục và quy trình hết sức là nhiêu khê và sử dụng trên nền tảng các giấy tờ là chính. Thế thì trên thế giới hiện nay cái xu hướng mà nhắm đến cái tập 80% số khách hàng còn lại đang không thể sử dụng được các cái dịch vụ vay tiêu dùng tài chính, đem lại các cái cơ hội cho những cái người nghèo hơn. Thì các ứng dụng như là vay mượn.vn thì tập trung vào đánh vào các cái đối tượng khách hàng này. Chúng ta đã thấy về rất nhiều những hình thức cho vay truyền thống, thế nhưng mà đối với vay mượn.vn thì chúng ta đã có sử dụng ứng dụng công nghệ kết nối rồi. Vậy thì cái tính đảm bảo khi mà nhà đầu tư cũng như là khách hàng sử dụng ứng dụng này là như thế nào ạ? Vay mượn.vn thì thứ nhất là cái quyền lợi cho thứ nhất là cho những người vay. Thì lần đầu tiên trong lịch sử là những người vay có thể vay một khoản tiền mà không cần phải thế chấp, không cần gặp mặt, không phải ký giấy tờ. Và làm hoàn toàn từ xa online, từ bất kỳ đâu ở trên toàn quốc mà chỉ được và có thể được giải ngân trong vòng vài giờ. Thì đây thì có thể nói là bước đột phá trong lĩnh vực là dịch vụ tài chính ở Việt Nam.
Thế còn với những cái nhà đầu tư cho vay ấy, thì cái mức lãi suất cơ bản hàng năm tính theo năm thì có thể nói là được cao gấp 3 ngân hàng và được đảm bảo an toàn 100% bởi những cái người đảm bảo là đối tác của vay mượn.vn, thì có thể nói là nó sẽ đem lại cái sự đột phá cho ngành tài chính, cho cái lĩnh vực dịch vụ tài chính ở Việt Nam, và đồng thời những người nghèo thì sẽ không cần phải sử dụng các cái dịch vụ gọi là tín dụng đen với lãi suất cắt cổ rất là cao khi mà không được ngân hàng chấp nhận cho vay tiền nữa. Và cho đến thời điểm hiện tại thì anh đánh giá như thế nào về những thành quả mà vay mượn.vn đã đạt được ạ? Vay mượn.vn thì sau một năm thì đã có trên 3.000 nhà đầu tư khoản vay mỗi ngày. Có thể nói là đã bằng một cái chi nhánh ngân hàng cỡ trung bình. Và đó là một các cái tín hiệu kết quả ban đầu rất tốt với một cái công ty khởi nghiệp công nghệ như là vay mượn.vn đã đem lại những cái sự giá trị mới rất là tích cực cho xã hội Việt Nam. Và hiện nay chưa kể như vậy, ngoài ra thì vay mượn còn đang là một trong những đơn vị startup công nghệ khởi nghệ đi tiên phong trong việc toàn cầu hóa, tiến ra nước ngoài bằng việc ra mắt dịch vụ tại thị trường Indonesia và thị trường Philippines. Em được biết là vay mượn.vn cũng là một trong rất nhiều những dự án của Nextech Group. Vậy thì nó sẽ có những ưu và nhược điểm như thế nào ạ? Cái việc là một thành viên của Nextech Group thì kế thừa được cái hệ sinh thái và cái nền tảng khách hàng, cơ sở dữ liệu lớn, giấy phép về trung gian thanh toán của các đơn vị thành viên trong nội bộ Nextech Group. Ngoài ra Nextech Group đã từng là một cái nôi khởi nghiệp lên gần 20 cái doanh nghiệp công nghệ dịch vụ trực tuyến hàng đầu tại Việt Nam hiện nay, thì những cái kinh nghiệm đó sẽ giúp cho vay mượn.vn khởi nghiệp cách thành công hơn. Hiện nay cái việc mà giao tiền, việc giải ngân tiền từ nhà đầu tư cho người vay là được thực hiện thông qua ví điện tử Vimo.vn, là một công ty trung gian thanh toán đã được ngân hàng nhà nước cấp phép, vì vậy nên đảm bảo tính pháp lý và tính an toàn. Vậy thì trong quá trình đưa vay mượn.vn về với Việt Nam thì anh đã gặp những khó khăn như thế nào? Và anh mong muốn là trong thời gian tới thì vay mượn.vn sẽ phát triển ra sao ạ? Cái mô hình về dịch vụ tài chính Vimo cho vay ngang hàng như vay mượn.vn này đang phát triển rất bùng nổ, đã phát triển rất bùng nổ tại các quốc gia phát triển. Vì vậy vay mượn.vn mong muốn là các cơ quan chức năng thì sẽ sớm có những cái hành lang pháp lý để tạo điều kiện thuận lợi phát triển cho cái mô hình các dịch vụ tài chính trên nền công nghệ như vay mượn.vn. Đây là buổi thuyết trình dự án của startup fintech vay mượn.vn trước Hội đồng thẩm định của Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB, cũng như với gần 10 ngân hàng thương mại Việt Nam. Dịch vụ cho vay ngang hàng không còn lạ lẫm gì trong cộng đồng fintech, nhưng để triển khai mở rộng nói chung thì hành lang pháp lý ít nhiều còn chưa hỗ trợ. Nói là thị trường Việt Nam vẫn còn mới và mình đang có rất là nhiều cơ hội cũng như là nhiều cái mà có thể làm được ở trong cái thị trường này. Thế còn nếu mà về khó khăn ấy thì thực sự là có thể khó khăn là hành lang pháp lý ở Việt Nam là cũng vẫn chưa đủ để cho các fintech có thể là làm trong cái khuôn khổ của hành lang pháp lý đấy. Quả thật có khá nhiều điều khó khăn cho startup fintech tại Việt Nam. Trước tiên phải kể đến những quy định từ phía cơ quan nhà nước. Có những điều hợp lý nhưng với kinh nghiệm non trẻ của những người khởi nghiệp thì sẽ thành khó khăn. Hiện tại, Việt Nam mới có hành lang pháp lý cho hoạt động fintech thanh toán và đang hoàn thiện chính sách pháp lý và quản lý đối với các mảng nghiệp vụ fintech khác như sàn cho vay ngang hàng, huy động vốn cộng đồng, giao dịch tiền ảo. Theo nhiều chuyên gia, lĩnh vực fintech ở Việt Nam chưa phát triển đúng tiềm năng do thiếu liên kết chặt chẽ giữa các chủ thể tham gia là cơ quan quản lý, các định chế tài chính và bản thân các doanh nghiệp. Và căn bản là khung pháp lý ít nhiều chưa theo kịp sự phát triển của fintech. Các bạn thân mến, tôi vừa sử dụng ứng dụng vay mượn.vn trên điện thoại của mình. Thật là dễ dàng, từ nay thì tôi đã có một công cụ để có thể hỗ trợ về mặt tài chính. Và khi sử dụng ứng dụng vay mượn.vn thì chúng ta thấy rằng tính tiện dụng của nó là rất cao, khi mà chúng ta cũng có thể vay mượn mà không cần gặp mặt, không cần thế chấp. Đó là những yếu tố vô cùng quan trọng. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã có những trải nghiệm thật là tuyệt vời. Khi có những nguồn tiền rảnh rỗi thì tôi cũng có thể là những nhà đầu tư. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau trong những số tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.